Ui giời, bây giờ mọi người mà đi giày ấy thì nên đi thêm cái ủng như này trong mùa mưa bão nhé. Nó chống nước rất là tốt luôn. Ở lớp này bọc như thế này em sao mà nước không vô được. Đấy. Có nhiều size cho giày của mọi người luôn. Kể cả size giày 44, 45 cũng đi được luôn nhá. Đấy. Trời ơi, xuất sắc chưa. Đi cái này mọi người không phải lo vấn đề mà bị ướt giày đâu. Kéo khóa lên này. Này nó gọi là ủng đi mưa luôn, hay là gọi là áo mưa dày mọi người nhé. Đấy, đẹp như thế này mà chưa tới 100 cành một bộ nữa. Bảo vệ này nước nó không bị ngấm qua đây nhá. Mọi người có thể đặt những cái ủng đi mưa hui hua này trong giỏ hàng góc trái của em nha.